constellation determined by when your birthday falls in the calendar. But according to the Chinese zodiac, or Sheng Xiao, it's your Shu Xiang, meaning the animal assigned to your birth year. And of the many myths explaining these animal signs and their arrangement, the most enduring one is that of the Great Race. As the story goes, Yu Di, or Jade Emperor, ruler of the heavens, wanted to devise a way to measure time. So he organized a race. The first 12 animals to make it across the river would earn a spot on the zodiac calendar in biểu trưng cho bạn là cái gì trong của chim học phương Tây thì đó là một chòm sao được xác định bởi thời điểm mà bạn sinh ra trên lịch, nhưng mà theo cung hoàng đạo Trung Quốc thì đó là nó mang ý nghĩa của bạn về tượng trưng cho một con vật ký hiệu cho năm sinh của bạn, và nhiều người họ giải thích vì đó là những con vật tượng trưng này được sắp xếp theo thứ tự là 12 con vật băng qua sông và sắp xếp từ con vật đầu tiên băng được qua sông. In the order they arrived. The rat rose with the sun to get an early start, but on the way to the river, he met the horse, the tiger, and the ox. Because the rat was small and couldn't swim very well, he asked the bigger animals for help. While the tiger and horse refused, the kind-hearted ox agreed to carry the rat across. Yet, just as they were about to reach the other side, the rat jumped off the ox's head and secured first place. The ox came in second. Có một con chuột theo trên đường đến bờ sông thì nó đã yêu cầu các con vật lớn hơn giúp nó, tại vì nó quá nhỏ và không bơi giỏi, nhưng các con vật kia không đồng ý. Con trâu thì với tấm lòng nhân ái thì nó đã đồng ý giúp con chuột băng qua sông, nhưng đến khi gần bờ thì con chuột kia lại nhảy ra khỏi đầu và giữ và giành vị trí đầu tiên. Sau lưng đó là con trâu thứ hai và con hổ đứng vị trí thứ ba. With the powerful tiger right behind him. The rabbit, too small to battle the current, nimbly hopped across stones and logs to come in fourth. Next came the dragon, who could have flown directly across, but stopped to help some creatures she had encountered on the way. After her came the horse, galloping across the river. But just as she got across, the snake slithered by. Thì đứng vị trí thứ tư là một con thỏ nhỏ bé. Nó cố gắng nhảy những bước xa để qua bờ sông. Đứng thứ năm là con rồng, thì đáng lẽ là nó có thể bay thẳng qua sông, nhưng nó dừng lại để giúp đỡ một số sinh vật mà nó gặp phải trên đường. Đáng lẽ đứng thứ sáu là con ngựa, và chỉ bằng cách nó phi những nước thải đi qua sông, nhưng gần tới bờ thì nó lại bị giật mình và lùi lại, và cố gắng nhanh chóng chớp lấy cơ hội và luồn lách qua để giành vị trí thứ 6. The startled horse reared back, letting the snake sneak into sixth place. The Jade Emperor looked out at the river and spotted the sheep, the monkey, and the rooster, all atop a raft, working together to push it through the weeds. When they made it across, the trio agreed to give 8th place to the sheep, who had been the most comforting and harmonious of them, followed by the monkey and the rooster. Next came the dog, scrambling onto the shore. He was a great swimmer, but frolicked in the water for so long that he only managed to come in 11th. The final spot was claimed by the pig, who had gotten hungry and stopped to eat and nap, before finally waddling across the finish line. Khi mà Ngọc Hoàng nhìn ra bờ sông thì thấy phát hiện có con khỉ, gà và cừu đang ở trên một chiếc bè họ băng qua, và họ đồng ý nhường chỗ cho chú cừu, người có cái cách hài hòa và mọi người để đi
trước thì tiếp sau đó là con khỉ và con gà. Thì đến vị trí thứ 11 là con chó. Nó bơi rất là giỏi nhưng mà hình như là nó lại ham chơi nên là mình đến vị trí thứ 11. Còn đến vị trí cuối cùng là con heo thì nó lại dừng lại và ham ăn nên là những vị trí cuối cùng. And so, each year is associated with one of the animals in this order, with the cycle starting over every 60 years. Why 60 and not 12? Well, the traditional Chinese calendar is made up of two overlapping systems. The animals of the zodiac are associated with what's called the 12 earthly branches, or 12 地支. Another system, the 10 heavenly stems, or 十天干, is linked with the 5 classical elements of metal, 金, wood, 木, water, 水, fire, 火, and earth, 土. Each element is assigned yin or yang, creating a 10-year cycle. When the 12 animals of the earthly branches are matched with the 5 elements, plus the yin or the yang of the heavenly stems, it creates 60 years of different combinations, known as a sexagenary cycle, or 干支. So someone born in 1980 would have the sign of yang metal monkey, while someone born in 2007 would be yin fire pig. In fact, you can also have an inner animal based on your birth month, a true animal based on your birth date, and a secret animal based on your birth hour. Thì cuối cùng thì nó liên kết là một vòng tuần hoàn theo thứ tự các con vật, và chu kỳ đối đầu là 60 năm một lần. Thì tại sao không phải 20 hay môn pháp được liên kết? Thì đây là một hệ thống liên kết với 5 nguyên tố: kim mộc thủy hỏa thổ, thì đó là kim loại, cây, nước, lửa và đất. Thì mỗi nguyên tố được chia định với 5 nguyên tố cộng với việc lấy tuổi và gắn với 60 năm kết hợp với nhau. Thì vì vậy những người sinh năm 1980 và những người sinh năm 2007 sẽ được trong nguyên tố lửa và một nguyên tố bí mật. It was the great race that supposedly determined which animals were enshrined in the Chinese zodiac. But as the system spread through Asia, other cultures made changes to reflect their communities. So if you consult the Vietnamese zodiac, you may discover that you're a cat, not a rabbit. And if you're in Thailand, a mythical snake called a naga replaces the dragon. So whether or not you place stock in what the zodiac says about you as an individual, it certainly reveals much about the culture it comes from. Thì đó là một chủng tộc lớn được gọi là con vật nào được tôn thờ trong cung hoàng đạo của Trung Quốc. Thì nhưng khi mà nó lan truyền qua châu Á thì về những nền văn hóa khác nhau thì nó có thể thay đổi trong cung hoàng đạo. Ví dụ như Việt Nam thì chúng ta nhận ra rằng là người ta có con mèo thay vì con thỏ, và ở Thái Lan thì là rắn thần thay vì rắn thần được gọi là ra thai cho rồng. Và vì vậy thì những gì mà cung hoàng đạo nói về bạn với tư cách là nó là tính cách cá nhân thì chắc chắn tiết lộ về nhiều nền văn hóa mà nó được sinh ra.